Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime nha. Bây giờ mình sẽ giới thiệu nguyên liệu chúng ta cần có. Nguyên liệu thứ nhất là keo trong, các bạn có thể dùng keo sữa nha. Thứ hai là đồ đựng và đồ khuấy. Thứ ba là mình chuẩn bị activator. Nếu mà các bạn không có activator thì các bạn có thể mua dung dịch rửa miệng tại tiệm thuốc tây nào cũng có nha. Và thứ ba mình sẽ chuẩn bị nước rửa tay. Nếu mà các bạn không có nước rửa tay thì có thể dùng kem cạo râu cũng được nha. Và mình còn sốt nữa để làm cho nó xinh hơn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ làm slime nha. Bây giờ chúng ta đổ keo vô trước. Mình sẽ đổ keo nha. Mình sẽ làm 2 chai keo trong nha. Các bạn bỏ màu cũng được nha các bạn. Mình bỏ làm trong thôi chứ mình không làm màu. Bây giờ mình sẽ bỏ nước vào nha. 1, 2, các bạn sẽ bỏ 3 muỗng nước như thế này nha. 3. Rồi. Mình bỏ 3 muỗng nước nha. Rồi mình sẽ khuấy đều. Mình khuấy đều nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bỏ nước rửa tay vô. Nếu mà các bạn không có nước rửa tay thì có thể dùng kem cạo râu mình đã nói từ đầu rồi. Mình xí nha, giờ cái bên này cũng bị gì rồi. Bây giờ mình sẽ xịt kem ra, mình sẽ xịt nước rửa tay này nha. Mình không xịt được cho nên mình sẽ bỏ cái này đi. Có lẽ hôm nay cũng là lần đầu tiên mình quay video cho nên các bạn nhớ ủng hộ mình nha. Nè, mình đã bỏ dầu rồi nha, đừng có nâng là mình này đẹp. Mình giúp bạn đã nhanh. Và mình sẽ khuấy đều cho đến khi mà keo của mình không dừng lại và không có những cái hạt này nha. Do là lúc mình bỏ cái đó vào là nó
Lớp này là mình dùng nước rửa tay không có bọt, mà nếu các bạn có nước rửa tay có bọt thì có thể triệt rửa được nha. Nước rửa tay này cũng được, chứ là nước rửa tay điếc rồi. Nếu mà các bạn muốn cho thêm nước thì cho ra cũng được nha. Do là mình bỏ tiêu chắc hết. Bây giờ mình đã phải đeo rồi, bây giờ mình sẽ cho Activator vào. Rồi mình sẽ quấy lên nha. Wow, mọi người ơi, mới bỏ một chút thôi mà nó đã đông ngay rồi, ngay tức thì luôn. Rất là nhanh luôn mọi người, nó đông rất là nhanh luôn. Wow, Risati. Bây giờ mình sẽ bỏ thêm dầu luôn nha. Các bạn cứ khuấy đều mã như vậy khi mà cho nó đông thì thôi nha. Nếu mà các bạn thấy nó vẫn chưa đông lắm thì các bạn có thể bỏ thêm một chút dừa xíu vô nữa cho để nó đông lại thôi. Cái này nó sẽ không rồi đây các bạn nha. Mình này nó rất là nhanh đông luôn, không biết mọi người có thấy hay không. Nó rất là nhanh đông luôn mọi người nha, nó rất là nhanh đông luôn. Bây giờ mình sẽ quay tiếp nha. Wow, excited, nó rất là nhanh đông luôn nha mọi người. Mấy nha. Mình sẽ quay tiếp nha. Bây giờ mình sẽ bỏ thêm một chút Activator nữa. Để cho mọi người nó sắp đông lần nè nha, đông nó rất là nhanh đông luôn. Nó rất là dài luôn nha, nó rất là nhanh đông. Bây giờ mình sẽ bỏ thêm một chút đi với thêm nữa để khi nào nó đông thì thôi nha mọi người.
các bạn khuấy cho đến khi nào mà ở đây nó có những sợi dây li ti như này thì các bạn khuấy tiếp. Đừng bỏ thêm dung dịch vào, đừng bỏ thêm baking powder vào nữa nha. Nếu mà các bạn bỏ thêm vào thì nó sẽ cứng đó. Cái này nha. Mà các miếng lửa sẽ lên từ khuấy cho mấy kia nó đông thì thôi nha mọi người. Đây là cái thử nghiệm thôi nhưng mà không biết thành công không các bạn. Ủng hộ cho mình nha. Video của mình nó là chỗ mà nó sẽ không bao giờ cứng, cho nên mình không sẽ lên nha mọi người. Wow, exciting, nó rất là dễ và mềm mịn rồi. Mọi người, wow, rất là dễ bị luôn. Ok, một chút cá nhân để mình chứng kiến mà mình nói không có sai. Rất xin cái đồ của mình bỏ vào nó không bao giờ cứng, nó không bao giờ cứng luôn. Nếu mà các bạn muốn mình giới thiệu những cái slime mà thời gian vừa qua mình đã làm, thì nếu mà các bạn muốn mình như vậy thì các bạn, nếu mà cái video này được 1000 like thì mình sẽ quay slime vừa qua mà mình đã làm nha. Bây giờ mình mới tiếp đây. Yeah, nó đông rồi mọi người ơi, nó đông rồi. Nó đông rồi. Mình đem về nhà ơi. Rất là nhanh luôn nha mọi người. Không dính tay. Đấy, không dính tay. Bây giờ mình sẽ khuấy tiếp. Nếu mà các bạn không muốn khuấy nữa thì các bạn có thể bỏ đồ khuấy ra cầm tay nhà luôn cũng được. Bây giờ video đã kết thúc. Bây giờ mình xin chào tất cả